Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới từ những mảnh ghép hình thôi, có họa tiết rất là xinh tươi. Bên trong mình có sử dụng miếng lót túi trong suốt đó các bạn. Chiếc túi này sẽ có chiều ngang của miệng túi là khoảng 45 cm đó các bạn. Và chiều cao là 25 cm. Và phần đáy túi là có chiều ngang khoảng 30 cm và chiều rộng là 13 cm nha các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 4 cuộn sợi dệt, 2 cuộn màu trắng kem, 1 cuộn màu xanh ngọc và 1 cuộn màu vàng. Các bạn cũng chuẩn bị kim đánh dấu nè, quẹt ga, kim khâu len kéo và mình sử dụng kim móc 3.0. Các bạn cũng chuẩn bị một miếng lót túi bên trong như thế này, miếng lót túi trong suốt á. Miếng lót này sẽ có phần đáy túi là nó hình oval nha các bạn, sẽ có chiều dài là 28 cm và chiều rộng là khoảng 14 cm đó các bạn. Và chiều cao là 24 cm và chiều rộng cái phần miệng túi sẽ là khoảng 47 cm nha các bạn. Các bạn cũng chuẩn bị một cặp quai da có chiều dài là 60 cm. Rồi chúng ta tiến hành thao tác. Trước tiên thì các bạn sẽ đi cái phần đáy túi như thế này, đáy túi hình oval. Rồi chúng ta đi như thế nào để cái phần túi này nó rộng hơn, cái phần mình thao tác nó rộng hơn cái phần đáy túi này một chút xíu, để khi mình lót cái phần này vào bên trong cho nó lọt vào bên trong các bạn. Rồi mình tạo vòng tròn ma thực, sau đó các bạn gầy lên 40 bính. 1 2 3 4 5. Rồi được 40 bính rồi các bạn ơi, mình sẽ lên 3 bính. 1 2 3. Rồi các bạn sẽ đi mũi kép đơn. Mình quấn chỉ đâm kim vào cái vị trí số 40 nè. Cái bính số 40 đó, các bạn kéo chỉ lên. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi rồi quấn chỉ kéo qua 2 sợi nữa. Các bạn tính là 3 mũi bính nè. Chúng ta tính là 1 mũi kép đơn ha. Mình đi một mũi này nữa là mũi thứ hai. Rồi, các bạn đi một mũi nữa chung chân vào đây là mũi thứ ba. Ở phần đầu này các bạn sẽ đi 6 mũi kép đơn chung chân, nhưng chúng ta đi 3 mũi. Rồi, mình sẽ đi 38 mũi đơn. 38 mũi kép đơn chứ các bạn, mình nói nhầm. 38 mũi kép đơn. Rồi, các bạn đi một hàng 38 mũi kép đơn. Còn chân mũi cuối cùng này chúng ta chờ lại để mình đi 6 mũi kép đơn chung chân vào đây. Rồi các bạn thao tác đủ 38 mũi kép đơn đến đây thì chúng ta gặp nhau. Rồi các bạn đi 38 mũi kép đơn một hàng, rồi đến cái mũi cuối cùng các bạn đi 6 mũi kép đơn chung chân. 1 mũi kép đơn nè.
2 mũi, 3, 4, 5, 6. Rồi, các bạn sẽ dùng kim đánh dấu để đánh dấu 6 mũi kép đơn này ở phần đầu để mình tăng á. Rồi các bạn sẽ đi một hàng 38 mũi kép đơn. Mình vừa đi vừa nẹp cái sợi chỉ này vào luôn. Rồi các bạn thao tác đến cuối hàng chúng ta gặp nhau ha. Cuối hàng thì các bạn đi thêm 3 mũi kép đơn chung chân vào để thành ở phần đầu này là 6 mũi kép đơn ha. Đây, các bạn đi nè. 1, 2, 3. Sau đó các bạn kết vòng luôn. Và mình đánh dấu. Rồi. Như thế này các bạn, để mình vẽ ra các bạn dễ hiểu ha. Khoảng này nè. Khoảng này là các bạn có 38 mũi ép, tức là mũi kép đôi. Khoảng này cũng là 38 mũi ép. Rồi, ở phần đầu này nè. Các bạn có 6 mũi ép. Ở phần đầu là các bạn có 6 mũi ép nè. Ở phần đầu này thì các bạn cũng có 6 mũi ép luôn. Đó là như thế này. Rồi bây giờ các bạn lên vòng 2. Ở vòng 2 này thì các bạn sẽ đi cái phần đầu này nè, là mũi V ha. Các bạn lên 3 bính nè, là xem như một mũi rồi. Mình đi thêm một mũi nữa. Là 2, là các bạn tính một mũi V ha. Rồi chúng ta đi. Ở phần đầu này 6 mũi ép thì vòng 2. Các bạn sẽ có 12 mũi ép. Các bạn đã được 2 mũi V rồi, mình gỡ kim đánh dấu ra. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi, chúng ta sẽ đi 38 mũi kép đơn ở hai bên. Mỗi bên 38 mũi, và phần đầu này các bạn cũng sẽ đi là mũi V, là sau khi đi xong cái phần mình đánh dấu sẽ là 12 mũi kép đơn nha các bạn. Ở phần đầu này chúng ta được 6 rồi, đi đến cuối hàng chúng ta đi thêm 6 nữa, thành ở phần đầu này chúng ta cũng có 12 mũi kép đơn. Rồi đến cuối vòng 2 thì mình kết vòng bằng một mũi trượt, sau đó các bạn lên vòng 3. Ở vòng 3 này thì các bạn sẽ đi là 1X 1V ha. Là các bạn đi một mũi X nè, 3 bính lên mình tính là một mũi X, sau đó các bạn đi mũi V nè. 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi lại 1X nè. 1V là 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi 1X. Ngay vị trí kim đánh dấu các bạn sẽ đi mũi V là 2 mũi kép đơn chung chân. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi. Các bạn đi 38 mũi kép đơn. Ý. Ở vị trí này mình bị rơi cái kim đánh dấu rồi. Đây. Rồi các bạn đi 38 mũi kép đơn. Sau đó ở phần đầu này mình cũng đi 1X 1V. Các bạn đi xong thì chúng ta sẽ có 18 mũi kép đơn ở vòng đầu này. Rồi. Mình đi 38 mũi kép đơn tiếp. Đến đây các bạn đi thêm 1X 1V nữa.
thì cái phần đầu này các bạn cũng có 18 mũi kép đơn, phần đầu này cũng có 18 mũi kép đơn. Ở giữa hai bên, mỗi bên chúng ta có 38 mũi kép đơn ha. Rồi bây giờ mình thao tác đến cuối vòng 3 mình gặp nhau ha. Rồi sau khi các bạn đi xong vòng 3, mình kết vòng bằng một mũi trượt. Bây giờ các bạn lên vòng 4, mình cũng lên 3 bính, các bạn sẽ đi là 2x1v. Bây giờ các bạn lên 3 bính này là 1x nha. Rồi 1x nữa là 2x rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi mũi V. Tiếp tục 2x1v nữa, 1x nè, 2x. Tới mũi này là mũi V nha các bạn. Tiếp tục 2x1v nữa, 1x nè, 2x. Ở vị trí kim đánh dấu là các bạn sẽ đi mũi V. Rồi các bạn đánh dấu trở lại. Và chúng ta đi một hàng 38 mũi đơn. Đến phần đầu này các bạn cũng sẽ đi tăng là 2x1v. Rồi sau đó đi 38 mũi V. Đến kim đánh dấu các bạn đi 2x1v tiếp. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau ở vị trí kết vòng của vòng thứ tư ha. Rồi đến cuối vòng 4 thì mình kết vòng bằng một mũi trượt. Bây giờ lên vòng 5 thì các bạn sẽ đi 3x1v ha. Các bạn cũng lên 3 bính. Rồi mình đi mũi x thứ nhất. Mũi x thứ hai chứ các bạn, mình lên 3 bính là tính 1 nè, 2 nè, 3. Rồi sau đó các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi kép đơn chung chân. Tiếp tục 3x1v nữa, 1x nè, 2x, 3x và các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi ở phần đầu này, chúng ta sẽ đi là 3x1v nha. 3x1v ở phần đầu này. Và phần đầu ở đây các bạn cũng sẽ đi là 3x1v nữa. Hai bên chúng ta vẫn đi cố định đó là 38 mũi kép đơn. Rồi sau khi các bạn đi xong vòng 5 thì chúng ta cắt chỉ. Các bạn ướm thử vào cái phần đáy túi cho nó vừa vặn nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ lên phần thân nha các bạn. Mình tiến hành phần thân nha các bạn. Ở phần thân thì chúng ta sẽ là những cái mảnh ghép hình thoi và nửa hình thoi. Bây giờ mình đi phần hình thoi trước. Chúng ta đi như thế này nè các bạn. Mình đi phần màu vàng trước nha. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Rồi các bạn sẽ lên 3 bính. 1, 2, 3. Rồi mình sẽ đi 12 mũi kép đơn vào cái vòng tròn ma thuật này. Các bạn sẽ quấn chỉ đâm kim vào vòng tròn kéo lên nè. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi nữa. 3 mũi bính các bạn vừa lên thì chúng ta sẽ tính là 1 mũi kép đơn. Mình vừa đi 1 mũi nữa là 2. Rồi các bạn đi tổng cộng là 12 mũi kép đơn. Chúng ta được 3 mũi rồi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rồi các bạn sẽ nắm cái đầu sợi chỉ rút thật mạnh. Mình kết vòng. Các bạn đâm kim qua chân mũi đầu tiên nè. Kéo chỉ qua và trượt qua luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt chỉ. Mình giấu sợi chỉ luôn nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi tiếp màu xanh ngọc.
là bây giờ mình đi vòng 2 nè các bạn. Mình đi 12 cụm như thế này. Và mỗi một cụm sẽ là 4 mũi kép đơn chụm đầu. Rồi chúng ta đi màu xanh. Các bạn đâm kim vào chân mũi ha, kéo chỉ lên. Các bạn lên 3 bính là mình tính 1 mũi kép đơn. Sau đó các bạn quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi này, chúng ta đi 4 mũi kép đơn. 1 mũi rồi. 2 mũi. 3 mũi. 3 mũi và cái phần 3 bính này chúng ta tính 1 mũi nữa là 4 nha. Các bạn quấn chỉ, trên kim có 4 sợi nè, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Sau đó các bạn lên 2 bính, mình lại đi tiếp tục 4 mũi kép đơn chung chân và chụm đầu. Đây các bạn đâm kim xuống. 1 mũi nè. 2 mũi. 3 mũi. 4 mũi. Trên kim lúc này có 5 sợi nè. Các bạn sẽ quấn chỉ kéo hết qua. Sau đó các bạn lên 2 bính. Rồi mình lại tiếp tục đi cụm thứ 3. 1 mũi. 2 mũi. 3 mũi. 4 mũi. Rồi trên kim có 5 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi sau đó chúng ta lên 2 bính. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi tròn vòng này, chúng ta sẽ có 12 cụm giống như vậy các bạn. Rồi chúng ta tiến hành thao tác nha. Rồi các bạn đã đi tròn vòng chúng ta được 12 cụm thì các bạn cũng lên 2 bính và mình kết vòng. Các bạn đâm kim vào cái phần chụm đầu của cụm đầu tiên ha. Đây, các bạn đâm kim vào đây nè. Kéo chỉ trượt qua và các bạn cũng cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn. Ở phần sợi dệt này các bạn nhớ dùng quẹt ga để mình đốt nha, cho nó không có bị tưa cái đầu chỉ và hư cái sản phẩm của mình. Rồi, bây giờ các bạn sẽ dùng kim đánh dấu để đánh dấu những cái vị trí 4 góc. Các bạn nha, 1 nè, 2, 3 và 4. 4 vị trí này là hai bên các bạn sẽ đi bằng nhau, hai bên đi bằng nhau, còn lại những cái khoảng giữa này nè là bằng nhau. Bây giờ các bạn đi như thế này nè. Mình đánh dấu này là màu kim đánh dấu màu xanh nè, là các bạn sẽ tương ứng với vị trí ở phần cái hình thoi mẫu nè. Các bạn đâm kim vào đây, kéo sợi chỉ màu trắng lên và chúng ta lên 13 bính. Và phần đối xứng các bạn cũng đi 13 bính. Và hai bên đây nè, cái phần kim đánh dấu màu tím và màu hồng là các bạn đi 9 bính. Còn lại những khoảng trống này là chúng ta sẽ đi 7 bính hết. Rồi, bây giờ mình thao tác này các bạn. Các bạn gỡ kim đánh dấu ở vị trí màu xanh ra nè. Cái kim đánh dấu màu xanh nè. Các bạn sẽ kéo chỉ lên. Bắt đầu các bạn lên 13 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sau đó các bạn lại đâm kim vào cái khoảng trống này, kéo chỉ lên, trượt qua. Rồi. Các bạn sẽ đi một mũi trượt vào phần chụm đầu. Và thêm một mũi trượt nữa vào cái khoảng trống tiếp theo để chúng ta sẽ đi 7 bính. Đến đây nè các bạn. 7 bính, 7 bính. Rồi chúng ta đi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn lại đâm kim lại vào cái khoảng trống chúng ta xuất phát đó. Các bạn kéo chỉ lên, trượt qua. Rồi chúng ta đi 2 mũi trượt, 1 mũi trượt vào cái phần chụm đầu của cụm tiếp theo và 1 mũi trượt nữa vào cái khoảng trống. Sau đó các bạn lại lên 7 bính nữa. 2 nè, 3, 4, 5, 6, 7. Quay lại đâm kim vào cái khoảng trống này. Các bạn trượt lên.
chúng ta lại đi 2 mũi trượt và đến cái vị trí kim đánh dấu này là các bạn đi 9 bính nè. Các bạn trượt lên một mũi trượt nè, một mũi trượt ở phần chụm đầu và một mũi trượt vào cái khoảng trống. Các bạn lên 9 bính nè, 2 nè, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rồi. Quay lại các bạn đâm kim vào cái khoảng trống chúng ta xuất phát đó, các bạn trượt lên. Rồi, mình lại đi 2 mũi trượt tiếp theo. Một mũi trượt nè, đến mũi trượt tiếp theo. Các bạn sẽ lặp lại nè. Đây. Các bạn đi 13 bính, 7, 7, 9. Rồi, các bạn lại lặp lại nè, 7, 7. Và đối xứng đây là 13 bính đó. Rồi, khoảng trống này 7, 7. Đối xứng qua đây các bạn đi 9 bính nè. Rồi, đến hai khoảng trống này là 7 bính. Đây các bạn hình dung ra nè. Đó, bây giờ chúng ta sẽ lặp lại ha. 7, 7, 13, 7, 7, 9, 7, 7. Rồi chúng ta thao tác nha các bạn. Rồi các bạn đi đến cuối hàng thì mình cũng đi một mũi trượt vào phần chụm đầu nè. Và một mũi trượt vào cái khoảng trống chúng ta xuất phát. Rồi các bạn sẽ đi một vòng mũi trượt. Đây, chúng ta đi đâm kim vào một sợi. Cái cụm đầu tiên, cái phần dây đầu tiên này các bạn lên 13 bính thì các bạn sẽ trượt 13 mũi. 1, 2 rồi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Rồi, các bạn thấy cái mũi vắt ngang này, các bạn trượt vào đây. Sau đó các bạn lại đi cái phần sợi này là 7 mũi bính thì các bạn sẽ đi 7 mũi trượt ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 và 7. Rồi các bạn thấy có một cái mũi trượt vắt ngang nè, các bạn đâm kim vào đây nè. Đó, trượt. Rồi tiếp tục chúng ta ở phần nào các bạn lên ví dụ như các bạn lên 7 bính thì chúng ta trượt 7 mũi, và ở giữa là khoảng cách của hai sợi như thế này thì các bạn sẽ đi một mũi nè. Còn đến đây là phần này là 9 bính thì các bạn đi 9 mũi trượt. Tương tự như vậy thì các bạn đi tròn vòng ha. Chúng ta sẽ gặp nhau ở cuối vòng. Rồi đến cuối hàng, sau khi các bạn trượt vào cái sợi vắt ngang nè thì chúng ta lại tiếp tục trượt. Các bạn trượt lên đến giữa của cái nhánh mà các bạn lên 13 bính đó. Các bạn trượt một mũi, 2 mũi nè. Các bạn đâm kim vào một sợi ha. 3 nè. 4, 5, 6, 7 và 8. Rồi lúc này các bạn ở khoảng cách này nè, đây. Các bạn lên 7 bính. Đây, khoảng cách này các bạn lên 7 bính, 4 bính, 5 bính, 7, 4, 5. Rồi bây giờ mình lên 7 bính này các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi, bạn đâm kim vào cái nhánh kế tiếp, mình đi một mũi đơn. Rồi, khoảng cách nhánh tiếp theo là các bạn đi 4 bính. 1, 2, 3, 4. Rồi mình lại đi một mũi đơn vào cái nhánh tiếp theo. Và các bạn lên 5 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn đâm kim vào cái nhánh này là mình lên 9 bính nè. Rồi các bạn lại đi đối xứng với lại cái phần này là các bạn lên 5 bính trở lại. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi đâm kim vào cái nhánh kế, mình đi một mũi đơn. Rồi các bạn lại đi 4 bính. 1, 2, 3, 4. Các bạn đâm kim vào nhánh tiếp theo, chúng ta đi một mũi đơn. Và đến khoảng này là các bạn lên 7 bính nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn đi một mũi đơn. Sau đó chúng ta lặp lại y như lúc chúng ta bắt đầu nè, 7 bính.
4 bính, 5 bính, rồi 5 bính, 4 bính, 7 bính. Các bạn lặp lại y như vậy ha. Rồi đến cuối vòng thì cái khoảng này các bạn lên 7 bính, sau đó mình đi một mũi đơn. Do chúng ta xuất phát là các bạn bắt đầu lên cái phần này, các bạn trượt lên chúng ta đi luôn. Bây giờ cuối vòng thì các bạn cũng sẽ đi một mũi đơn. Các bạn đâm kim vào, kéo chỉ lên và kéo chỉ qua. Bây giờ chúng ta sẽ cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn. Rồi, mình đã hoàn thành một mảnh hình thoi các bạn. Bây giờ các bạn thao tác tổng cộng là 16 mảnh như thế này. Rồi đã đủ 16 mảnh hình thoi rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ xếp lại. Các bạn lại đi tiếp nha. Rồi các bạn đi phân nửa của hình thoi. Các bạn đi như thế này nè. Đó. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi bây giờ các bạn lên 3 bính. Các bạn sẽ đi 6 mũi kép đơn chung chân vào đây. Ở phần này thì các bạn không có tính 3 mũi bính lên là mình không tính ha. Mình đi đúng 6 mũi kép đơn vào cái vòng tròn ma thuật này. 1 nè. 2, 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn rút, nắm cái đầu sợi chỉ này mình rút mạnh, cắt chỉ luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi 6 cụm vào cái phần màu vàng này. Các bạn đi 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi mỗi một cụm sẽ là 4 mũi kép đơn chụm đầu và chung chân. Bây giờ các bạn lên 3 bính nè. 1, 2, 3. Mình tính là một mũi kép đơn rồi. 2 nè, 3 nè, 4. Rồi các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Lên 2 bính. Rồi tiếp tục các bạn đi cụm thứ 2. Cũng là 4 mũi kép đơn chung chân. Rồi sau đó chúng ta sẽ kéo qua chụm đầu lại. Tương tự như vậy các bạn đi đủ 6 cụm. Sau khi đi đủ 6 cụm bây giờ mình cắt chỉ nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ đi. Tiếp theo là chỉ phần màu trắng. Bắt đầu các bạn đi ở cái khoảng trống đầu tiên nè. Các bạn lên 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn trượt vào chân mũi chúng ta xuất phát nè. Sau đó các bạn đâm kim vào cái phần chụm đầu của cụm tiếp theo. Trượt một mũi và trượt vào cái khoảng trống. Tiếp tục các bạn lên ở khoảng trống này, chúng ta lên 7 bính. Rồi các bạn lại trượt vào. Và trượt 2 mũi, một mũi vào phần chụm đầu và một mũi vào cái khoảng trống. Đến đây các bạn sẽ lên 13 bính nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Rồi
các bạn trượt vào chân mũi này luôn. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi hai cái khoảng trống này nè, các bạn lên 7 bính giống như ở phần bên đây. Rồi khi các bạn đi 1 2 3 4 5, 5 cụm rồi, 5 cái vòng thì chúng ta sẽ trượt vào cái cụm cuối cùng, cái phần chụm đầu đó, một mũi, và kế đó các bạn cũng trượt một mũi nữa. Sau đó các bạn lên 5 bính, 1 2 3 4 5, xoay lại các bạn trượt 4 mũi. 1 nè, 2 nè, 3, 4 mũi. Rồi bắt đầu các bạn sẽ trượt vào cái chân mũi mà các bạn xuất phát lên 5 bính đó, các bạn trượt vào đây. 1 mũi. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái thân của cái mũi mà 4 mũi chụm đầu đó các bạn trượt một mũi. Rồi sau đó trượt vào cái phần tiếp giáp, một mũi. Rồi trượt vào cái thân của mũi kép đơn. Rồi tiếp tục ở cái ở giữa cái phần vòng tròn ma thuật nè. Rồi sau đó các bạn đâm kim vào cái phần mà các bạn lên 3 bính nè, mình đâm kim vào cái bính đầu tiên. Rồi các bạn đâm kim vào bính tiếp theo. Rồi đến cái phần tiếp giáp. Rồi các bạn lại đâm kim vào cái phần các bạn lên 3 bính của màu xanh đó. Các bạn đi 1 mũi nè, 2 mũi nè. Rồi đến cái mũi thứ 3 nè. Sau đó các bạn lên 5 bính nữa. Sau khi các bạn đi một cái khoảng này nè, các bạn trượt nè, chúng ta sẽ lên 5 bính, 1 2 3 4 5. Các bạn xoay lại đi 4 mũi trượt. 1 nè, 2 3 4. Rồi các bạn trượt vào cái chân mũi chúng ta xuất phát luôn. Rồi các bạn trượt vào cái phần chụm đầu của cụm đầu tiên, trượt vào khoảng trống. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đi những mũi trượt nè. Các bạn lên 7 bính thì mình trượt 7 mũi. 1 nè, 2 3 4 5 6 và 7. Sau đó các bạn đâm kim vào cái mũi trượt vắt ngang nè, trượt một mũi. Rồi chúng ta lại tiếp tục lên bao nhiêu bính thì mình trượt bấy nhiêu mũi nha các bạn. Rồi khi các bạn trượt đến cái cụm cuối cùng như thế này, chúng ta cắt chỉ luôn và giấu sợi chỉ ha. Rồi bắt đầu các bạn đi những cái phần như thế này nè. Khoảng này là các bạn lên 5 bính, 4 bính, 7 7 4 5. Rồi mình chịu khó nối chỉ các bạn. Do mình đi có nửa phần của hình thôi nên chúng ta phải cắt chỉ và các bạn đâm kim vào cái phần mà các bạn lên 5 bính nè. Chúng ta quay lại trượt 4 mũi đó. Các bạn lên ở khoảng này nè là các bạn sẽ lên 5 bính. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái khoảng trống này. Rồi tiếp tục là 4 bính. Rồi bắt đầu các bạn lên 7 bính nè. Rồi tiếp tục các bạn đi đối xứng 7 4 5. Rồi đến khoảng trống cuối cùng thì các bạn sẽ đâm kim vào cái chân mũi cuối cùng, kéo chỉ lên. Các bạn cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn ha.
Rồi các bạn thao tác tổng cộng là 8 cái hình tam giác như thế này, tức là phân nửa của hình thoi đó các bạn. Rồi các bạn đã đi đủ 8 mảnh rồi. 8 mảnh này là cái phần tiếp giáp với đáy túi này các bạn. Rồi bây giờ mình cũng làm 8 mảnh giống y như vậy, nhưng cái phần hai bên đây nè các bạn tăng hai bên mỗi bên một mũi nữa, một bính nữa. Rồi chúng ta đi như thế này các bạn. Đây. Ở phần này các bạn tăng lên thêm một bính nữa. Khi chúng ta đi đến đây nè, cái phần tiếp giáp với đáy túi thì các bạn lên 5 bính, quay lại mình trượt 4 mũi trượt đến cái phần tiếp giáp với lại màu xanh. Còn phần này thì các bạn lên 6 bính, mình trượt 5 bính. Rồi các bạn đi như thế này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó các bạn quay lại trượt 5 mũi. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn trượt vào một cái chân mũi mà các bạn xuất phát đó. Rồi chúng ta làm tương tự như vậy. Ở bên đây chúng ta cũng làm lên 6 bính và mình trượt 5 mũi. Rồi các bạn cũng thao tác đủ 8 mảnh như thế này để chúng ta xoay ngược lại cái phần miệng túi như thế này các bạn, để cái miệng túi nó rộng ra hơn một chút so với phần đáy túi. Rồi khi các bạn đi 8 mảnh của phần miệng túi thì chúng ta sau khi các bạn đi 6 mũi và chúng ta quay lại đi 5 mũi trượt ở hai bên như thế này, và cái khoảng này là các bạn lên 5 bính, nhưng ở cái phần miệng túi thì các bạn lên 6 bính hen. Rồi các bạn đi như thế này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn đâm kim vào cái nhánh kế đó. Còn ở phần đáy túi là khoảng này các bạn lên có 5 bính ha. Rồi tương tự như vậy, chúng ta những khoảng còn lại các bạn cũng đi giống như ở phần đáy túi. Khoảng này là 4 bính. Rồi tiếp tục lên khoảng này là 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi các bạn thấy khi chúng ta đi hơn một bính thì cái phần ở miệng túi nó rộng hơn một chút nha. Rồi chúng ta cùng thao tác nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ráp vào nha các bạn. Trước tiên thì các bạn sẽ lấy cái phần đế túi nè. Các bạn sẽ chia mỗi một khoảng như thế này là 17 mũi. Ví dụ như các bạn đánh dấu ở vị trí này ha. Bắt đầu các bạn đếm là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Các bạn đánh dấu ở vị trí số 17 nè. Rồi tiếp tục các bạn đếm mỗi một khoảng như thế này là 17 mũi. Đó. Tổng cộng cái phần đế túi này các bạn sẽ có 8 khoảng như thế này. Đó, mỗi một khoảng để mình ráp vào á các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ráp vào khoảng đầu tiên nè. Trước tiên các bạn định vị như thế này. Đó. Chúng ta bắt đầu khoảng nào cũng được nha các bạn. Đây. Rồi các bạn sẽ đếm nè. Ở khoảng này sẽ có 17 mũi thì các bạn đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ở vị trí thứ 9 này là các bạn đánh dấu. Đánh dấu vào. Và ở cái phần tam giác là các bạn đánh dấu ở vị trí tâm của cái vòng tròn nè. Đó, các bạn đánh dấu vào đây. Rồi bây giờ mình sẽ ráp vào các bạn. Số mũi nó không có tương ứng nhau nên chúng ta ráp, chúng ta cân đối nha. Các bạn đi như thế này, mình gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn đâm kim vào một sợi của hình tam giác nè, và một sợi của phần đáy túi. Các bạn kéo sợi chỉ lên. Tiếp tục các bạn đâm kim vào một sợi của tam giác nè, và một sợi của phần đáy túi. Kéo chỉ lên. Ý. Kéo chỉ lên rồi kéo qua luôn. Đó. Rồi tiếp tục một sợi ở phần tam giác nè. Rồi
một sợi ở phần đáy túi. Các bạn sẽ quấn chỉ kéo lên. Các bạn gỡ cái phần này ra đi cho nó dễ đi. Mình đánh dấu ở vị trí này để các bạn nhớ là đến cái phần giữa của hình tròn này chúng ta ráp vào đây cho nó đẹp nha. Rồi, tiếp tục. Các bạn đâm kim vào một sợi của tam giác nè, một sợi của đáy túi, quấn chỉ kéo lên. Rồi các bạn cứ tiếp tục như vậy. Ví dụ như số mũi nó không cân xứng thì có thể 2 mũi ở trên, 1 mũi ở dưới, hoặc là các bạn 2 mũi ở dưới, 1 mũi ở trên. Ở đây là phần trên nè, phần dưới nè. Đó, các bạn thấy là đến đây sẽ còn là mũi này vào đây thì ở đây 1, 2, 3. Ở dưới này còn có 1, 2 à. Như vậy thì các bạn sẽ đi ở trên sẽ có 2 mũi chung chân vào 1 mũi ở dưới. Bây giờ các bạn đi thêm 1 mũi này nữa đi. Chúng ta đi thêm hai mũi ở trên, các bạn đi chung vào 1 mũi dưới nha. Đó. Tại vì số mũi nó không có cân xứng nhau. Rồi, ở đây còn 2 mũi thì các bạn đi mỗi mũi chúng ta kéo lên. Rồi đến khoảng giữa này nè các bạn sẽ đi 1 mũi ở vị trí khoảng giữa nè. Và mình đâm kim xuống cái phần mình đánh dấu ở vị trí ngay giữa, mình cân đối để khi mình ráp vào cho nó đẹp á. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn cũng sẽ ráp tất cả các khoảng vào. Rồi, đến vị trí kim đánh dấu thì các bạn gỡ ra và chúng ta đi một sợi ở phần hình tam giác nè và một sợi ở phần đáy túi. Các bạn kéo chỉ lên. Rồi tương tự như vậy thì chúng ta sẽ đi tiếp tục nha các bạn. Mình đi đủ 8 mảnh xung quanh đáy túi. Rồi khi các bạn ráp đủ 8 mảnh của hình tam giác thì chúng ta cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn ha. Rồi tới cái phần hình thôi thì các bạn sẽ ráp vào như thế này. Đây, chúng ta sẽ đi như thế này các bạn. Một sợi của phần đỉnh tam giác nè và một sợi ở phần mà các bạn lên 9 bính đó. Các bạn đâm kim vào đây nè. Đó. Rồi, các bạn kéo sợi chỉ lên. Chúng ta tiếp tục nha. Cứ một sợi ở bên cái hình thôi. Ý, cái này các bạn đâm kim đây nè. Ngay vị trí này mới đúng nè. Đây, kéo sợi chỉ lên. Rồi một sợi của phần hình thôi. Một sợi của hình tam giác. Các bạn rút cái đầu sợi chỉ này cho nó chặt đi. Rồi các bạn sẽ kéo lên. Trượt qua luôn. Tiếp tục một sợi của hình thôi. Một sợi
của hình tam giác, kéo lên. Rồi tương tự như vậy thì chúng ta cứ đi đến hết cái phần hình thoi, mình lại nối một cái hình thoi mới vào các bạn. Đây. Số mũi nó tương đồng hết nên chúng ta đi đến đây các bạn kéo xuống. Rồi. Bắt đầu đến đây nè, các bạn lại nối một cái hình thoi mới vào. Rồi sau khi các bạn ráp một vòng của hình thoi vào thì mình được như thế này các bạn. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục ráp hàng thứ hai. Thì các bạn cũng bắt đầu từ phần đỉnh của hình thoi hàng bên dưới. Tức là các bạn bắt đầu từ đây nè, mình đâm kim vào một sợi ở bên cái phần các bạn lên 9 bính có nghĩa là hai bên của hình thoi á. Đó, các bạn đâm kim vào đây. Rồi trên đỉnh của hình thoi. Rồi các bạn lại kéo sợi chỉ lên. Rồi chúng ta đâm kim vào một sợi của hình thoi hàng trên nè và một sợi của hình thoi hàng dưới, kéo lên. Số mũi các cạnh của hình thoi chúng ta tương đồng với nhau các bạn, nên các bạn đi như thế này. Đó. Rồi đến đây chúng ta lại nối một hình thoi mới vào. Tương tự như vậy thì chúng ta đi đến cuối vòng thì các bạn ráp đủ 8 cái hình thoi, mỗi một vòng sẽ là 8 cái hình thoi ha. Rồi khi các bạn đi 2 vòng cái phần hình thoi rồi chúng ta sẽ ráp cái phần ở miệng túi này các bạn. Các bạn bắt đầu từ cái phần nửa hình thoi, cái phần mà tam giác đó, các bạn đâm kim một sợi nè. Rồi sau đó các bạn đâm kim một sợi nữa ở bên phần hình thoi. Các bạn kéo chỉ lên. Rồi các bạn sẽ đâm kim một sợi ở hình tam giác và một sợi ở hình thoi. Chúng ta đi y như chúng ta vừa đi 2 hàng ở dưới, các bạn cứ đi như thế này. Rồi sau khi các bạn ráp cái phần hoa văn xong, bây giờ mình đi cái phần miệng túi nha các bạn. Mình lên một bính. Thì các bạn đi làm sao ở cái phần hình tam giác này nè, các bạn đi 20 mũi đơn. Các bạn đi 20 mũi ha. Thì cái khoảng trống này nè các bạn đi 4 mũi nè. Lên một bính rồi, bạn đi nè. 1 2 3 4 rồi 5 6 mũi rồi. 7 8 9 và 10 mũi. Bắt đầu ở cái tâm của cái vòng tròn màu vàng nè là mũi thứ 11. Rồi các bạn lại tiếp tục đi khoảng này nè các bạn, 10 mũi. Bắt đầu các bạn đi nè. 1 2 3
3, 4, 5. Rồi các bạn sẽ đi vào khoảng trống này là 4 mũi. 6, 7, 8, 9 và ngay vị trí tiếp giáp nè, các bạn đi mũi thứ 10. Rồi, bây giờ tương tự như vậy thì mỗi một khoảng như thế này các bạn đi 20 mũi. 21 mũi chứ các bạn. Tại vì hai bên, mỗi bên 10 mũi và ngay cái tâm của cái vòng tròn màu vàng nè. Chúng ta đi một mũi nữa là 21 mũi. Rồi các bạn tiến hành thao tác đến cuối vòng ha. Sau khi các bạn lên một hàng mũi đơn, rồi các bạn sẽ đi thêm một hàng mũi đơn nữa ha. Hiện tại là chúng ta có 2 hàng mũi đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi mũi chân thấp chân cao. Các bạn kết vòng, sau đó lên một bính nè. Mình đi mũi chân thấp trước, rồi tới mũi chân cao là các bạn sẽ đâm kim xuống dưới chân của mũi đơn này luôn. Rồi, mũi chân thấp. Rồi mũi chân cao. Mũi chân thấp. Rồi mũi chân cao. Rồi, tương tự như vậy mình đi đến cuối vòng nha các bạn. Rồi, đến cuối hàng mình kết hàng bằng một mũi trượt ha. Rồi, bây giờ mình đi ngược lại các bạn. Mũi nào mà chân thấp thì mình đi chân cao. Bây giờ các bạn lên một bính ha. Mũi đầu tiên là mình đi chân thấp, bây giờ mình đi chân cao. Mũi tiếp theo chân cao thì mình đi chân thấp. Rồi, ở đây chân cao. Ở đây chân thấp thì mình đi chân cao. Có nghĩa là mình đi ngược lại ở hàng dưới. Mũi nào mà chân cao rồi thì mình đi chân thấp. Mũi nào mà chân thấp thì mình đi chân cao. Rồi, tương tự như vậy các bạn đi đến cuối hàng nha. Xong rồi các bạn. Mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi có lớp lót túi trong suốt bên trong. Chiếc túi khá đứng dáng và đẹp. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn lên tổng cộng là 6 hàng mũi chân thấp chân cao xen kẽ nhau thì chúng ta sẽ được như thế này. Và bây giờ các bạn sẽ ráp phần quai túi vào trước. Rồi bây giờ các bạn kết phần quai vào như thế này. Mình kết kiểu cho nó đẹp nha các bạn. Đây, các bạn đi như thế này. Rồi, mình đâm kim vào cái lỗ ở giữa nè. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi các đường đều tập trung về cái lỗ ở giữa nè. Đường này các bạn xỏ lên. Rồi các bạn lại xỏ vào cái lỗ ở giữa này. Rồi tương tự các đường các bạn đều tập trung về cái lỗ giữa này hết thì nó ra cái
Cái hoa văn như thế này rất đẹp nè các bạn. Sau khi các bạn gắn phần quai xong thì chúng ta sẽ lồng cái phần lót túi trong suốt vào bên trong nha. Các bạn lồng phần lót túi trong suốt bên trong rồi chúng ta sẽ dùng súng bắn keo để mình cố định xung quanh miệng túi. Sau đó các bạn mới dùng kim để mình khâu. Tại vì trong cái phần lót túi trong suốt nó có những cái lỗ như thế này nè các bạn, để mình khâu lại đó. Bây giờ trước tiên các bạn dùng súng bắn keo để mình cố định hen. Sau khi các bạn dùng súng bắn keo chúng ta dán vào thì các bạn cũng sẽ khâu lại, tại vì bên trong có những cái lỗ nhỏ nhỏ như thế này nè các bạn. Để mình khâu lại đó. Rồi các bạn sẽ đi một đường vòng xung quanh ha.